Dùng nó hôn chia tổ trung cho ta xin nè cụ giờ nghe gì họ cùng giờ con dừng chia tổ trung cho ta xin nèวันนอสิลูเขาสิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาดาลูตุยาวโอลุเนยกาเสียตูรู้เสียให้เพียกูอย่ามองตายพอเราจ้วงลงตุที่จอผู้เจตามอแล้วผู้เจยอสุดดานสุดยาว่าผู้บงหมดลอีกแค่ตีลูจิดีของรุ่นหนึ่งท้อตีนหนึ่งจะไปตอนกะฮะรุ่นหนึ่งปวดชัวทุกเกียรติทุกเกียรติกะฮะยกผู้ต่อกาตัวเจ้าฟ้าต่อรองบาปอเสียเทียบเขาเสียทั่วลาเด้ทั่วไทยเต้ว่ารุ่นหนึ่งยังบันดีกันเย่เย่รู้เสียให้เพียกูอย่ามองตายพอเราจ้วงลงกูที่จอผู้เจตามอแล้วผู้เจยอสุดาสุดยาว่าผู้บงหมดลงไปมุยอมองงานดูเสียยอมเมกาโยกานาดาลองดูกูคาโอ้ไม่มุกเด็กไม่ย่อยโยรู้เสียให้เพียกูอย่ามองตายพอเราจ้วงลงกูที่จอผู้เจตามอแล้วผู้เจยอสุดาสุดยาว่าผู้บงหมดลง nhớ rộng rãi trong lịch sử cái tên là cho mọi thứ chùa nhớ tao vào tao chơi hậu luôn trong Minneapolis thiết ta rồi cái trong không sợ đời nhớ rồi ở trong trái là thiết cho vận trong vận nhớ ship bua hậu lúc sinh Minnesota là thiết cho lịch sử cái tên là nhớ thông can đủ tí xí và sẽ thì cái nhớ họ thì cầm lòng bê là vận cho trong này cho cái tôi là số của chùa tôi bắt sau cú lúc bê hoa máy có sinh ra hậu lúc nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi hậu lúc của neighborhood community relations department họ program là do kỹ sĩ thà số của chùa là do của cú luôn trong Minneapolis WIXK cho tàu thìเราไปสั่งช่องที่ไหนติงก็รู้สึกต้องจัวเนี่ยเราเขาต้องสิงพอที่luôn trong Minneapolisจะเก็บพุ่งอยู่ว่าเขาเลยเดินเท่าเราเลยcho luônนู้นเราต้องชิดถ่ายส่งหัวจัวอยู่ต้องถ่ายตอนนี้สิก็ต้องจับไปสั่งเนี่ยเราluôn trong Minneapolisไอ้ยอดที่อีจอลูกเขาลงสีจอเนี่ยสิก็ต้องยาจานเนี่ยสั่งจอว่าเกี่ยวกับ包ตัวนี้ละห้าอย่างลงเสียว่าจอตัวนี้是เราเนี่ยที่จอเป็นเดินเราทลอเลยเนี่ยส่งหัวจัวเนาะ天气较大时呢，到查车，那我做的呢，我整弄被的，就人家好了一样个的，因为那边是他在 HR Bridges 了，要一靠我人家的好中 Minneapolis，哎，就叫好了，好弄中叫多么，也到那边被成我到个时代哈，就早些了就哈多讲就被我好了，人家都中 Minneapolis，我都或是生人家的好弄那时候就要 Dorothy 人家的好女。
nhớ là hậu human resource department là yếu số cả lúc chơi của họ lựa chọn human resources ni ya to recruiter nhớ là hậu ý bây giờ đây là chỉ có cho nên là tôi cho nó cho nhiều gì thì chỉ cho phong yêu sau đó tôi tâm lòng bên tàu giàu ba mỗi day cho là hậu thì là giàu trong giàu ở bên其他社会做呢，其他领导到咖啡其他大规模一条路，差到好多种Minneapolis了这边。其他领导我之后就都摸Naomi，我那多财路的社会做那天。Welcome to both Dorothy and Naomi for being my guest and my interpreter on this program with Church Player. Dorothy, let's start with you. What do you, as a recruiter for the city of Minneapolis, what do you do? Please help us understand. First, I want to say good afternoon. Thank you so much for having me, Michael. I'm so happy to be here to return to Hmong Radio. I love your show. I love being a guest here. Thank you for taking your time out this afternoon just to have me. I feel so honored to be here with you wonderful people. That's the first thing. Second, as a recruiter for the city of Minneapolis, Michael, I'm responsible for attracting talent into the city of Minneapolis. I'm here to promote current and upcoming career and internship opportunities. I'm also a resource for potential applicants and candidates, and I provide vital information that is key to the recruitment process of obtaining a job or employment with the city of Minneapolis. 我就听那种把书考进警察不了个三点么还点，我就买个我个到叫多多，他说那路啊，这等就红那天，你种些天，กู点种些差不了个到叫กู大家都了么讲那多，然后路是等就那天，พอที่还是那กู路，แต่ได้หนูว่ากูเขาเลย然后呢กูยิ่ง到种些ให้กูตละ么ว่าเขา路路种มันเนี่ยเปิด那天กู路ละรวย呀，กูแต่ได้หนูกูอยากจะตัวว่าจะยิ่งดีแต่กูนอนเทียนให้ละมือว่าเขาเลยเที่ยย่อยเขาเก๋ชาเชียตัวจะให้วันเทียนล้านเจ๊กะย่าเขาไปนอนดงเที่ยไอ้กูคือตอนนี้เป้าเที่ยมัวดาวอย่าเที่ยเก๋ป้าจั่วโจเลยอย่าตื่นเต้นนะเที่ยกูยังบ่ตัวเที่ยเทียนซะตอนนี้เฉย Dorothy จะเขาลือว่าเนี่ยเขารู้ตรง Minneapolis เอจอนลานเป็นเป็นสิ่งยกปอดที่เราหอยยังตรงจอนต้องจอนแต่เออยู่มั่วปูตัวเรามูชีวันเทียว่าจะเขาลือเนยยอดนักชี Dorothy, what kind of job opportunities can a job seekers find in the city of Minneapolis? So we've got lots of different jobs. The city of Minneapolis has 28 departments. Some of the bigger ones include public works, regulatory services, and public safety, but there are also careers in human resources, civil rights, city attorneys, and the clerk office, and IT. We frequently hire for entry-level positions like 911 or 311 call takers. We have a lot of entry-level and professional positions. We post jobs weekly, so that kind of changes. All of our opportunities are posted online, and we frequently post jobs on LinkedIn and on Facebook. Sometimes we do a little bit of word of mouth and we get it out there to our external partners, but that's what I'm here for, is to kind of promote those jobs and kind of like check out our website, because something that may be posted today may be something different tomorrow or even next week. ตอนนี้เราเที่ยวโชว์ที่ให้สนุกขนมไม่ก็เครียดแล้วก็เป้าเดียเป็นลูกของการเอาเป็นมวยในเกาหลีแล้วของการเดียที่แต่หลังจากไปกู้มวยจะเขาหรือว่าเขาหรือตอนไหนช่วยอีเราเลยที่จะต้องเขาไปอีที่อะไรเนาะไปจะเขาหรือมานิ้วมือนั้นเดาก็เลยแต่เดียอีจะเขาเติร์นนอก็ไม่จะเติร์นตะกี้ที่เลยจะเดียลูกอันทีนอหรือกู้มวยจะเติร์นเชียร์เลยที่ไหนอย่าเจพอนายุกูรู้เตะได้หนูกูจะต้องชาเตอร์hay tới rồi cho nên sẽ từ có một shop có website kia là muốn cái mua online lo biết mất tí đó họ online biết mất tí đó họ LinkedIn là do Facebook là do gì do bộ cho lùi biết thả tới rồi cho nên sẽ từ cái là tao nó cái là tao bảo thì biết mua là cảm bao giờ cho luôn lên từ nó đều chỉ là mấy cáiสิ่งแล้วตัวละที่สับพาที่ใช้ละปุยสาวเขาหรือจะเป็น Dorothy, 下作考我个比到一路注意，那么就好了，就冇妥到的，那么变成诶，或 HR bridges level up your career now. Dorothy, let's talk about this new initiative that you and your department, all of your colleagues created to get a resident job ready for a career. What exactly is HR bridges level up your career? Can you help us understand? Yes. So Michael, I'm a recruiter, so I could easily just sit behind my computer and screen applications and post on LinkedIn, but I really like getting out there and touching the people. If I'm extending to people all over the nation, we have people right here in our communities that can work these jobs, that live in these neighborhoods,
that have been in Minneapolis, invested in Minneapolis or surrounding areas. So I realized that people were not really understanding our process and, you know, not really getting any feedback back after they were applying for jobs. So I was trying to figure out a way to bridge that gap and give people an opportunity to connect with HR professionals. So the HR Bridges events takes place on May 22nd. That's next Wednesday from 11 a.m. to 2 p.m. We will be at the Career Force Center on 800 West Broadway, Minneapolis, Minnesota. Human Resources will be out in the community providing resources to the local talent, not just in that neighborhood, in the whole city of Minneapolis. So these resources include resume and cover letter review. We'll also provide resources on that, interview tips and tricks just on general interviewing or interviewing with the city. There's a computer lab there where you can get application assistance if you want to apply for a job right then and there and you want some help or you need a little bit of direction or guidance. You'll have an opportunity where you can get some help and you won't be penalized for that. A free professional headshot. Our communications department will be out there with a camera, snapping some professional shots. And you can use that for your personal or professional use. Also, we're going to be providing free lunch, and it's going to be an opportunity for you to network with some hiring managers. There will be some departments there that are hiring with open positions right then and there. You can ask about, you know, what the position entails, what that person's looking for, and connect a name to the face. It's actually going to be a networking event as well. So you don't have to do all of these things. You can just come out and eat lunch, talk a little bit, hang out, or you can get a free professional headshot or help with your resume. You can do one of the things or all of the things. We welcome all. So again, it will be next Wednesday, May 22nd from 11 a.m. to 2 p.m. We'll be at the Career Force Center on 800 West Broadway, Minneapolis, Minnesota. That's north side, 55411. giờ cái là mà Michael hay cho nó khó con gạo của nó mua chỉ trang đó của dân ngô của họ lưỡi à họ bridge nó lưỡi thì giờ tụi cho cái giờ cái là cả nó thiên này cứ giờ luôn sa sinh trong cho nên uốn này tua uốn nó tờ là một sắp hai như nóไปรู้ HR nó thiên sa lại tao là tua sắp hai họ lưỡi nóจากการtới mình chỉ là chỉ mua cái tao cả tao lưỡiแต่เสียเลยว่าตัวลิจ่าจะขอจงหรือจะอยู่ลิจ่าที่ตอนละตอกาthiên cái lúc chỉ liền tớiวันที่nàyก็อ้อถอยcủa ý mong một trò ở một nhà tài sinh đến không phải gì ở lòn đâu đến đây nào nãy giờ bây giờ mua khả năng khi thiết chế cái bài chùa cho làm mấy cái sản lấy cho tiền nên tuân chế làm cho cả ua thiên giờ mua bây giờ còn cả lợi là mua xã tàu cho nên là mua họ lần cho lợi thiên này giờ chị nó đỡ nhiều khi ở trong trò có linh vật từ tuần cho bên nói siêu lô thiên từ lúc mà cho bên chỗ lù xí thả lô xí theo cái phương như cái là cái lùa lấy cho tiền ua là ua lùa nhá rồi bên lấy cho tiền ua hậu lử nhớ rồi bên lúc trong nó thiên là nãy giờ nhớ đó hậu nếu cứ vậy lúc trong sẽ hợp cho cái là một kho có đèn tờ ua lao cả lô là một phát cái đầy resume đầy cover letter thì giờ rồi nó thiên mua lũ chót kia cho nó sẽ kể giờ một sắp hai ít là cả có tư thiên giờ chị mua đâu giờ thiên biết cứ mua cho nên nhớ đó hậu điều mua dân này này chúa thay nên nó ta hậu thì đó tổ sầu ông ấy chỉ cho nó mua bị cho nó này để resume là tao thiên lấy cho tiềnนี่กูสีมูว่าเลยอยากแล้วก็เตาเทียอย่างนี้เลยเนี่ยแต่สีนี่กูย่อยรู้สงสัยใจยังวันนี้เรามูสีส่วนยอดตัวรู้สีถาสีน้ำซ้อนจะเกี่ยสับผ้าละกาเรามูเตียจะเกี่ยวเตียต่อการสับผ้าตั้งเลยเนี่ยอยู่บริจาคที่เราเตาจงชาเนาะเทียที่เหลือเตาหมูไว้จะหัวเหลือเนาะเป็นรุ่นจงหนาเทียน่าได้ยัง Dorothy ถ้าเทียมจริงเนี่ยสิก็ต้องจะชอบจงหนาเทียวิลิจาลูDepartment of Human Resource นะที่ลีสามมดจะจีที่มดจะจีจะมุปูดเราไม่เป็นสังหารจำเทียละกาเทียเขาลือเทียลูจียอเรามุลิจาที่ลีป้าตัวอยู่ตัวเข่งเจ้ามุจอเขาลูเป็นลูจงในชาดาเทียเราชาดา Dorothy, why does the Human Resource Department want to bring this HR bridges and the job tips and techniques into the community that a lot of people cannot find anywhere when they're trying to look for some of these tips and techniques? Help us understand. So Michael, I've always had a passion for connecting with others. Like if I couldn't put that into my job, I was leaving. So when I was attending these events and I realized that there's talents right in these neighborhoods, I'm making sure that I'm prioritizing the community as I'm an HR rep. That's kind of unheard of. HR doesn't really do outreach. Mostly people come to us. So I'm kind of using my knowledge and realizing I didn't have to look far for people that possess these skills to do these jobs. So I also realized that, as I stated before, I can't reach everyone from sitting behind a desk.
people don't know what they don't know. If they know that they had these opportunities, they'd apply to them. So there are people out there that look like me, that don't look like me, that I know can have an opportunity, that have a different background that I did. I never went to college, that I don't have a traditional background into the government, that can do this work, that can do this meaningful work. Uli nó theo Michael của khi cái bố thì của yêu tôi nên ngồi sai chuẩn ta chuẩn lù thia là muốn cho lo tự chỉ của nó thia giờ thì cái này nó đi nó cũng sao hồi lử chim sao hồi cái nó thì quý cho lời chơi lý na muốn hay khai được có thia là muốn hay sao là bên lông chơi lùi rõ thia còn nói gì nữa có chính chính của tây đây nó chỉ ở thì giờ cho nó lùi không cần xưa ấy giờ chơi trở lùi còn thì được sự chỉ của xa là muốn muốn khả năng nói chứ là muốn chữa chữa cho bây giờ làm mấy cáiสิ่ง số lên sự tự thia là mua tiền chế tê ta lợi thiết tháo lợi luôn ra luôn rõ kia dọ cái con nói với kho cái công ty ở cũ đi mua thiên tờ nào là cũ lúc chỉ là một thiên dọ chế tê sắm một cái này với mình thuật tờ việt tiền tiền nên là một họ lừa bé ní kho yêu gì chấp lợi lý việt tiền tuy nhiên là bé cá ba chỉ tờ sư cho nên ủa mua luôn là chỉ sầu cho nên chơi nên chơi nên nó nói nhau bé lúc rõ nó sư ấy những cái này là đỡ thiên bé chỉ tay nó muốn thiên daily nữa tại thì nhớ xưa bây giờ chỉ tôi là một sai lời chiều lại phần nó kia vì hai tiền的của tôi phong kia xưa hai chân là cái cần tới tây xe của tôi chỉ tao mua tiền cái xin cũ là của chỉ tao mua thì có thì nhà tăng lầu của chỉ tao mua họ lần cho nó chữ thì cái gì mà cũ mua tấm mông của họ tao cho họ là cả là cái cũ sao là một ba tháng của chỉ là mấy cái sinh cho nên sinh cho thế này nhỉ. Excellent information, Dorothy. Trong chấp lại cho lúc cái thảm gì, Dorothy. Giờ thì cho nên我有多么讲到路HR bridges 那啦，到路问题能够大家谈的啦，一路哈有保莫给巴勒天，然后有保的，叫人在路顺天个，然后会晓得的，讲的要哪去？Dorothy, please help us understand what can residents expect or individuals who want to go to this HR bridges, what can they expect when they attend this event? It's a good question. Thank you. So residents can expect an open door to any information they need to present their best selves. This is an opportunity to ask those questions and get insight from an HR professional before you apply to a job. Some of the times, we've heard people say, hey, I got rejected. I didn't make it. Did I do good in my interview? I didn't know I had to include this into my application. So this is kind of meeting them before they even get to that point to kind of knock out some of those barriers. And they can also, connect and put a name to a face and get some contact information in case they have questions for things. Even if the career path is not with the city, I want to get residents or people in the surrounding area to provide this professional help. Even if they go get a job in the private sector or with another city, it's a resource that I feel that people that live in the city can benefit from. Nên nó theo cho Michael có là luôn nó có vậy là đường sinh chiến cân cầu thì hay chứ nó có nó theo biết khi lúc ở trong là nó cho thì cho là mấy cái sinh lấy cái thì cho nên nhớ ít phân chi nó bên luôn trong nó cho là tuôn cho bên cổng kia như thì hay thì sau này đâu chỉ là cô cho nên một sản phẩm nữa cho họ lử lại thì ôi ôi cha của họ chỉ tao cho họ lử nó theo ôi cha là họ chỉ giải của bây giờ rồi nói cho biết là một số là sĩ thả theo thì ô tao đi cái chỉ tao là thì cái chỗ cái nó này lấy giờ thì chỗ cái nó có chỉ mất cho nó có đèn tao tao theo cái sĩ con nó nếu đi dùng sạch theo rồi thôi từ từ tôi cỡ tôi sáng là tôi xin chí tôi xin bỏ theo ấy có cụ bao nữ theo xe lấy giờ thì có bao nữ theo xe nữ lấy từ có mất tao nó về cho muốn chọn đồ nữ gì mua bây giờ rồi nó thì cứ giờ thì cái sáng cả thì cái phá tao có cái thì có giờ sĩ thì tao theo cái cái giờ nó muốn chia lan chia cả nhau bên luôn trong nó thì chỉ là linh đại thiên ấy một thả cho này thì linh nó chỉ là thì cho chân năng nhau bên luôn trong nó thứ giờ hay thì nếu bây giờ nó trong sạch thì cho thìจะlàm mấy cái sinh là tôi cỡ tôi bao giờ thì rồi nó giờ thì tận thế nó là dùng một hồ lử chân trong là giờ thì dùng một hồ lử tiền cho private sector lo là giờ tiền cho tiền trong ngoài nhỏ ít bên gì là bên nó là mình giờ nó trong sạch thì cho nên từ một cỡ thì chỉ cho bao giờ phần nó Dorothy, before we move on, I just got a text and the individual texted me and say, wow, is the city actually helping us with tips and ideas on how to get jobs? So greatly appreciate. I mean, it's already making an impact. So yeah, wait to text it with yeah. Hey, Lucy, only not there like so it's unusual, but I'm glad this is happening, right? So what the question for you is, a lot of individuals who have the skills, like you said, may not have the language skills
to understand, but they know how to do the work. They've been doing this work for a long time. Maybe they get laid off or whatever, but will the events be in language? Yeah, they're trying to do to lure event ofวันที่ 1ก็ on นะ我哋ผม摸真係係路蒙啲齊路蒙啲㗎，你啲保證吧，啲都能你走我就好路我路上面呢不是摸的是，然後走路啊幾去找那ผม摸真係齊路蒙到了天。So this event will have Spanish and Hmong representatives at the event. So if there is a translation needed, we do have that option. This is the first event of its kind. Hopefully when we grow, we'll be able to add more languages to that list, but we were able to tackle the Spanish and Hmong representatives for that community. 我那天还真的考察整个都要去是的，但我要录这边的问题那个安的，可能你帮一点，比如么cho nên ngồi xài lúa cho nên hai lúa mông thì hai lúa mẹ thì là chỉ ní do ta thơ lúa cũng trồng bên mua thì và thì chia sẻ thì tận đây là do bên mua cho cái khi lo trả muốn cho nhà tận đây thay vì mua lần đầu họ lương gì thì Dorothy, trong này ta thâu cho và lúc sung can a human resource lại cho chú ý tôi một kia thì trong ba anh chị cái tên là nhau được bên North Minneapolis, only lúc event nó là do lúc cũng chuyên non thì chủ yếu ở ba độ cho anh chị cái tên là nhau được bên North side sẽ là do tên là khi đó tăng sẽ là đi gì. Dorothy, the first HR bridges is being held in North Minneapolis. Is it just for residents and individuals who live in North Side only, or is it open to everyone? Absolutely not. I just chose that. I chose that area first because that's the area that I'm from. But this is the first one, and we have this event is open to all. So North Side, South Side, suburbs, St. Paul, surrounding areas, other states. If you fly in, everyone is open to HR bridges. Dorothy doesn't turn nobody down. Everybody is welcome. So I wanted to start because I have a partnership with their Career Force Center, and they have 2 of them, North and South. We plan to do another one in the fall. That's going to be on the South. That's on Lake Street. If that's a tentative date, we don't have that nailed down. We just wanted to try this out. Hopefully this becomes something that the city routinely does. I'm hoping for a good turnout where it's beneficial to the residents, where we can see, oh yeah, this is a need and something that we need to do. And it's something that I can end up doing monthly open to people before they apply to jobs. It could just be a service we provide. I know I'm getting a little bit ahead of myself, but I dream big. So this is just a pilot. This is the first one. Let's rock it out. Let's get in the community. Let's do some work. Get our hands dirty. Woo! I like that. Chị yên này là giờ khi cho các bạn thì họ nói giờ thế thơ lưu thì cũng dùng là giờ lúc bây giờ là một khi lúc gần là cho linh sát tu là một tài trí thì là một chia cái ba cho cái tiền sắp phá lử chứ khi đó này bao thì biết khi đó cho linh sát tu cho hai giờ là mấy cái sinh hoạt nhau đó nó nhớ là sao đâu lấy tiền nhau ít hơn gì là luôn trong nó lấy nhớ tiền sinh phò lo lấy tiền nhớ tự sinh lo lấy tiền rồi nó thế nào vậy lúc HR bridges nó được khi cho linh sát tu tức một cái cái sắp phá lử là muốn chia làm chia cả rồi nó thế thì chỉ cái bà thích chia lại thì thở lối trên đồng nông dân bây giờ khi yêu dùng ý dạng nó nhớ đầu tàu sau khi Lake Street ở thế nào ấy cứ bà thích chia hay thì nhớ đầu còn đợi bây giờ mà đâu giờ bây giờ là một thì khi khả năng thế cứ bà thích chia thì xử lý từ tôi còn từ tôi ra muốn lòng thế giờ tôi cỡ thế sau bây giờ rồi nó thì cứ như trong xe hành lý thế cứ bà thích chia thì anh chỉ xử lý từ thế khi đó đi bao giờ sợ đời với mình tuôn ra bên cổng thì chỉ trong lòng này à thì cũng mất cái bao số là hành lý nữa. Dorothy, as a city employee, as a city of Minneapolis employee, I know I love the benefits from the city of Minneapolis. For those looking to become city of Minneapolis employee like myself and you, what are some of the benefits of working for the city? Hãy cho nên chỉ có thể trả một nhiệt. Thế nên xã hay thì tôi qua hồi đó luôn trong Minneapolis này giờ thì này giờ ít tu luôn sai luôn là ít tu tin này qua hồi đó luôn trong Minneapolis này cho một benefit là cho cáiวันนี้yo tàu chạy là ba trong nửa thế này chuyện này là giờ đã chỉ cũng ít tu qua hồi đó luôn trong Minneapolis cũng bao thì cái ba chỗ đó cũng thế cũng chuyện này mà nó tàu hay thọ cái thà đó bây giờ này chỉ cái tên trả sổ qua chỗ này thì qua hồi đó luôn trong Minneapolis có cho cái ba chỗ có thì có chuyện này rong bụi ra. Of course, Michael, we got to talk about those great healthcare options and pension plans, retirement. Everybody wants to do that one day. We also have paid parental leave. Some of our
departments offer tuition reimbursement to pay you back for going to school. We've got career development opportunities. When you get in, you can move around or move up. We have employee resource groups, something that's a little bit newer in the last 10 years that's become a lot prominent. Those have been very beneficial. We have a really great workplace culture in some of our departments, but most of our benefits are online. You can always check us out at Minneapolis spelled out mn.gov, and you'll be able to get a full scope of our benefits if you just type in benefits into our search bar. Olin nó thiết hay cho nó sẽ cái bác giờ của hay cho có mấy cậu bây giờ là một thả ra thì cái nó cá họ cũ theo lần cho là các bạn cái phải là mua như trong đời nó thiết là một cho hay cho nó là cái pension đâu lấy cho thì mua mi tư mi nhiều lấy cho thì chỉ ta sinh nó thì rồi nó lấy mua lúc sợ của nó thì như cho có thôi cái đồng một sọt thiết là một tiền check cái bác giờ thì có sẽ cởi dây ít cái rủ nó lấy mua như nó biết cùng cả nó là cũng mua biết họ hoặc là được một chắc cái cái cần đó cần tới thiết lấy thì có trả cả lấy cho tiền thì có cho nó tự của các mùng cởi cái gì cái gì rượu thiết là muốn tao dài cái bát chuột cho nên nó mua cho nên mỗi lối kho thì group thiết là được một số cho nên lao cả giờ bên luôn trong đó thiết thì chỉ tiền này sắp bao tuần tí thiết này mình các một chỗ nào có biết họ website www.mn Minneapolis.gov thiết này là một số thiết cho bây giờ cái bát chuột tuần tí cho nên lao cả họ bên luôn trong đó là tao thiết. Thank you so much, Dorothy, on that. Dorothy. Now, last question for you. Where can we get more information on upcoming opportunities and resources like this one that is coming on the 22nd? Your bây giờ thì cái cái này trả tiền thiết tàu thiết bỏ tàu dân đông tại hải xã thì cái ba chỗ thiết cái mua chủ sĩ họ luôn trong Minneapolis làm cho hải xã họ lùi thiết lùi nhà này bây giờ thì cái thiết tàu. Well, I want to highlight again the community event, the HR Bridges, is next Wednesday, May 22nd. It's going to be from 11 a.m. to 2 p.m. It is going to be at 800 West Broadway, Minneapolis, Minnesota 55411. There's on-street parking and off-street parking. It's free parking. Also, if you want any updates, you can always follow us on social media. We post like a lot of events that we're going to and things that we're having on social media. You can find us on Facebook. If you search City of Minneapolis Jobs on Facebook, or you can look us up on LinkedIn, City of Minneapolis Jobs on LinkedIn, or you can always look on our website for current opportunities, www.minneapolis spelled out mn.gov/jobs. Lên nó thế của sẽ tất cả là mua hay cho hay thế nào bé lúc còn bây giờ mua lấy hạt tiền bé cái giờ mua cái tiền tự chi cho nên ngồi tôi trong bé ô hô lử lấy hạt tiền xa là mua ô hô lử cho bé luôn trong nó vô ôi bây giờ mua lúc ăn thì đến đây nó cho nó muốn sẽ lúc chi lên tôi thấy này ngõ thầu của ý mong sinh cho mong nhà ta sinh đấy nhưng nó có chơi nhau Career Force Center gì của West Broadway Minneapolis Minnesota chi bao y nhưng nó lần đầu tiên của khi cho nên bao tiền giờ thì này sao là một thiên lan chơi cả lâu đấy giờ thì sao là một trò biết cái xem họ lựa đã chi tờ nó nên ra một trò họ là khoản LinkedIn là tao biết họ website là tao thiên ôi giờ mình giờ www.minneapolis.gov là tao thiên này là một sơn thì hay thì là cái giờ thì trả lâu jobs rồi là giờ thì trả những họ thiên này thì bỏ hay thì bây giờ họ lựa tờ đã chi tua thiên này này giờ. Thank you so much, Dorothy, for all that you do for all of our community. And like this individual text me, I am very excited, looking forward for these techniques, these tips, these ideas to help community getting ready for works in anywhere that they want to go, not necessarily just in Minneapolis, but we want them to stay in Minneapolis. Well, Joe, thank you so much, and thank you for your time for taking off from your busy schedule to come and join us, be my guest on air. Dorothy, recruiter, human resource department, thank you so much. Joe, thank you so much to Naomi for always being excellent on helping us out on air. Naomi the more Dorothy the holy cow will part of it's 20 had some game rộng đó有một bát tại chủ义部的有八的家听你把接到后里呢我就 thank you so much. Thank you so much. And if you come to the event, feel free to come up to me and say hi. Let me know you saw me on the radio. I want to get you some food, get you a sandwich, get you fed, and get you some resources. And I will be there as well. Great. I'm glad. We'll see you guys Yes. next week.
Rồi sẽ sắp lại cho nên người ta chờ cũng đã mua cũng thế này họ sẽ tới chỗ nào thì do căn trọng ý tiền lúc trước người ta tin này gọi rồi nhưng này tôi còn thằng sau sẽ chơi với mình là một tám mình cho của thả thì đó cứ mà đi cho nên mua nó ấy tiền nó ít có sẽ ngoài xe là ít tiền là mua cho nên chỉ thả tiền nên chỉ của nhớ họ sẽ tới chỗ nào thì cứ phải thì xe thì có xin chỉ cái yon chỉ nó sẽ đợi nữa mà. Thank you so much. Greatly appreciate it. What you know about share. เนี่ย这个等于加别说嘞，后边边那天唔弄伊家也说他这边嘛，那个老师谈多，古有么一叫路差到和路边 Minneapolis，不懂你这个等于加是来，出来嘛么的，绕的一边呢。Trên gió gió lu chơi mong nhau sâu rộng, lu chơi gió siêu bom lòng nhau bùa rồi, bao giờ lâu lâu rồi chân đời lu chu, nghĩa sợ我trái头知道干了，啥子嘛家有容些我落，只要痛到有鸟做你主，被我心冷点的记录松点。啥子嘛，我照顾过我的，有点我也有点孤单，孤单让我路这我冷冻，有点我也有点孤单，孤单让我路这我冷冻。trên gió gió đông lông sông lông đông rèn gió gió đông chớp lô trên xanh nhẹ chỉ một phải pha chỉ một nắng bà bà nhà đến chia sẻ chỉ một đêm孤单头脑那家中周周我落被不一扎成功的杂货我就靠走脚把不路这啥子嘛有路能靠真美有点我也有点孤单不是说大风路这往龙洞有点我也有点孤单山中大风，路这往东改一种心。那种的这个等于加的，还是他都说会叫呢，不大必须谈到。Dorothy 那种从 Minneapolis 还做天的路 department human resource 有么一号 event 了，也一号工程那种 Wednesday 比能够二路之里呢。เราโมเพียเทียนทัวเตอร์จะเขาหลุยยังลงตรงไปเนี่ยเป็นสเตจต่างๆจะเกยยมบ้าอยู่ทุกที่เลยจ้าอยู่ที่ลินเทียจะเขาหลุยน้อยยงยีเทียมหมดสัมภาษณ์แล้วยังหมดสั่งจะเขาหลุยน้อยยงยีโอ้เจ้าชอบเลยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจีนี่ติ้มลงโชว์ก็โจนาตาเลยที่ตอนนี้จะรู้ชัดเตอร์เขาลงตรงไปเนี่ยเป็นตัวตรงนี้เสด็จกุลเบหัวไมโครยังสัญญาว่าเขาหลุยยังลงตรงไปเนี่ยเป็นรู้เชื่อว่าเขาหลุยหัว neighborhood ที่ community relations department เนี่ยก็รู้ส่วนกันกูอยากตัวเชื่อใจพี่ยังมองรอยยาลาขมิ้นเทคการันเนี่ยเราเขาช่วงนอรู้เจ้าลีตีเปล่านิวยอร์กช่วงออฟพันธุ์กับเปล่า renters rights resource fair นั่นน่ะเนี่ยเราลงตรงไปเนี่ยเป็น renters right มาเหตุก็ยังอีกตัวหนึ่งเศร้าใจก็มั่วใจก่อนย่อตัวก็รู้ว่ารู้ใจย่อหูสีย่อจีมั่วแต่มันย่อจีมั่วเขาว่าใจปัวอยู่มองกันจะอยู่ใจนั่นที่อยู่ที่ไม่ต้องมีหยดจะจะรู้ resource fair แล้วยังอีรู้ว่า工程ก็ว่าเนี่ย这个等จำว่ารู้นู่จ้าเกี่ยวป้าจั่วลิจ่าย่อเดียก็สะดวกกี่ป้ายก็ยังตัวนึงเศร้าใจจูใจฮะจีป้าก็บอกเลยอย่างที่ก็มั่วกี่ย่อเสียได้นะจีก็อยู่ลิจ่าก็ที่ลี
cho chạy là bù có rồi chạy cái gì ít sau chế nó là xong ở phần blow renters right resource fair ya trâu lúc trâu liền tụ tỷ blow nè lúc trâu liền tụ tỷ blow nhá là hậu Minneapolis lúc public service building cho cái blow number chế ya chi sung chi cái blow avenue south nhá là san y nè theo đến đó này giàu nhiều chỉ thảo cầu đánh bây giờ function cho một số y đánh bây giờ phân ta sử dụng lúc Tuesday lúc trâu liền tỷ blow một số một món ba bữa đó nên là thiên giờ thì nên tôi này chỉ cho hai lúa mông là một giờ xài lúa mông một giờ nên xài lúa mông tôi ba này thì xí khi lên đó này cái này giờ này chỉ theo của cứ đi này họ giờ ít thôi nên và sau chế là nên một cái sau chế này sao phong gì này chỉ nên tôi cộng được nung tạo là lu trao lý đi bao Tuesday họ có tiếng sân gió bây giờ phanh một trâu ít tại ta sử bây giờ phanh thôi giờ ta sử nhớ là họ Minneapolis Public Service Building chỉ số chỉ cho cái Blau Avenue South nhớ san thị họ thì ở kia rồi nhỉ chỉ có tên cha tàu hay tiền mua cái ba chuột cho nhỉ chỉ có tên cha của tua lưỡi lúcที่ chờ tua ấy này do immigrant thì do năng refugee cho năng tới cho thì năng của chỉ chờ kia tôi cho tới chờ mình cả nó nhớ là họ cũng sủng can mua lúc chờ họ lưỡi của Office of Immigrant and Refugee Affairs bây lúc khi họ lưỡi nhớ là họยัง要去传入我以当时咱们都不等讲到的是，你要到好少 Minneapolis look career force 那个出nu Wednesday 头等大数么就不等大数，也都多做好了呢，你有都冇鸟到好诶，出事之意，不着有点你么能有些你包包了，有点你真能过呀，你都听过，啥到几把位，你讲当等你都啲全家那些团你都冇。chỉ nữa nhớ là hậu đồ lu chỉ lý thì năng够ở thiên chỉ lý thì năng够chua ra thì lên đó và ở tầng sử dụng cho block tầng ta sử thì lên đó này giàu nhiều gì chỉ ta lên đó lúc chỉ lý tu nói ya mental health awareness month là ya ít lúc lý ấy có bây giờ đầu thằng cho theo phân cho tiền你要一号lúc lý là một超实验thì cái ba đồ cho nên 我摸给有些摸帮了有些超实验了呢 lúc lì này giờ lúc là một sau thiên thiên do sau thiên dùng chỉ cái ba đồ giờ này của mình mua cái nhiều xe một lần thế là thì mấy ya mental health awareness mà thiên này cho nhiều gì thiên này cho phong yêu sợ nó số cho nó giờ thì này sắp bao gì nó là họ hù đầu bây là tàu nó họ hù bút số tông là tàu trâu y o b o xa o gì bây sườn trâu y o b o xa o gì bây sườn là do thì này họ bao thì mua được tụ họ mua cho cái nhiều xe này là nó chủ tàu cái ba nữa thì này còn lãnh đạo là hữu tụ sẽ tông chúa gì tax là tàu thọ là tàu chúa gì khi lãnh đạo trong này người đang có bao số mong có sự hữu sự từ là tàu người hữu đau sư thế cho lũ có tôi muốn nuôi cái thọ kia là những chuyện kia rồi từ từ cho nên cho nhớ là họ và cho cái nhiều xe là họ nó cho lại là hữu chúa gì suicide theo crisis lifeline khi lãnh đạo trong này cho nhiều chỉได้cho cái t-shirt này giờ thì nên mua cho nên bao giờ là những tụ kinh cho nên cho thời kỳ ba trong này sẽ rồi chỉ ta lên tàu lúc chơi nhông là giờ lúc chơi nhông có cái cụ cái tá nó sẽ rồi là một tàu nên lúc chỉ bố hay tiền nên xa hay đi cha hay tiền nhớ là họ lúc sang Minnesota nó nè để cho hay cho lúc nhiệt xe cho giống một phái một đi cha chỉ nhớ lúc trong Minneapolis nhưng cho nhiệt xe lo để làm mấy biết sang dù phái một đi cha trong một trò kỹ ba chùa làm mấy bên sản xuất hay kho kỹ trả chế lo kho để cho lo kho để park lo là những ba trò cho nên chỉ cái tên trả sau chế lo qua lan lo thọ cái này tạo cho chỉ nó tôi một ba nè tôi một ba trong đó luôn trong Minneapolis nên khu vực của tàu giờ thì chỉ bảo nên khu vực của tàu nó trâu yếu bé ở xã ở gì bé sụp mà muốn cho nó sao mà tàu giờ này tôi tàu một cổng đó nè giờ này tôi tàu một cổng là chỉ nhớ là họ luôn trong Minneapolis Public Service Building chỉ xuống chỉ cho cái Blau Avenue South hông y bùa giờ trâu lu trâu liên tu nó này lu anh thì trâu thật gì giờ trâu Capital Long Range Improvement Committee Planning Commission Joint Public Hearing nhớ là the State Capitol là yêu mua cho nó thì là yêu mua cho là một chủ sĩ cho họ làm việc sang giờ thì nên chụp bao này còn làm việc sang họ tạo chú ý bố trò nè giờ này chụp bao họ nó nên cho nên hỗ trợ của tàu cũng mà thiệt là này thì yêu tạo chú ý bố muốn cho là tàu nó là nên tàu PEE tàu luôn trong Minneapolis này thì cũng sát tạo chú ý hay cho
Power Capital Long Range Improvement Committee Planning Commission joint public hearing này của sắp tới cho chú ý bố trò hai cho capital campaign budget nó là theo lên đó này cho nhiều gì theo của cứ đi sao chỉ ta lên đó nhau đó họ luôn trong Minneapolis mua ilu chú ý là một tháo thì cho tin năng là một và họ lựa chọn họ Minneapolis lu chơi và họ lựa tu chẳng sự theo cho ý họ nói do sáng thiệt cái tôi năng và là một họ lựa nhau là họ cho emergency call taker nhau để là hú sát độngตัวเดียวvì mà thế mà là biết sát động anh chỉ nói này cái gì cho là một tay sát độngที่จะได้นะlà một tu chẳng sự nhau cho luôn trong Minneapolis và họ nàyเขาchỉnh chẳng hàng cáiอย่างนี้ตาเป้านั่นจะเนี่ยเขา minneapolismn.gov/jobs เราหูเราหูเตาเทียนะประตูสัตว์ประตูที่หมดเนี่ยละอันนี้เราเปอีเราเตาเทียจิตาเรียนเราหูเกี่ยวกับกุลีประตูที่นี่เราเตาเจ้าอีออเปอชาออีเปส่งเจ้าอีออเปอชาออีเปส่งจิตาเรียนเราสักทีเราเนี่ยสิ่งที่หนึ่งจ้าให้เดียร์เดียก็ยังอีตัวหนึ่งว่ามั่วเจนะก็ยังจุเจก็ย่อลุ่นตรง Minneapolis แต่ฉันก็เราหมู่ป้าก็สัตว์ตกีป้าให้จะ energy efficient ไอ้ก็รู้เจนะเราหมู่ว่าย่อตัวคอเดียจีเซียว่าฮีจีเซียว่าที่ตัวเสียนะไอ้ก็รู้เจคงแต่คอดีป้าเลยนะไอ้ยเราหมู่จะเนี่ยจะเราหมู่ป้านะ apply for funding นะจะเนี่ยจะเราหมู่ป้าก็ตัวก็รู้เจก็จะลงนะจะเนี่ยจ่ายนะชีมัว interest ชีมัวป้าเลยนะนี่เขาเชื่อชอบเลยก็ปลอดภัยin grants ป้าตัวจะอีเสียเจจะเราหมู่ข้อเจก่อนนึงชิดดีไปก่อนนี้อีลูกเจว่าจัวซอลจีดีจัวเจียลจีดีก็ที่เราจิตเนี่ยนั่นเต่านะที่เราจะลงเที่ยจะ grant เลยจะเนี่ยใจนะที่นี่พูดได้หน่อยนี่要ลง到 green cost share program 要จะลงป้าตัวนี้จิตที่เราจะใช่ไหมก็จะ green cost share program นั่นมันเราป้าก็รู้ชาวย่อปอเลยจะก็จะสัจจิกับมั่วนะก็นึกชิดดีไปก็ที่เราจิตสิ่งนี้นั่นเต่าเทียบกับก็มา insulation โลก็จะเขาจงเขาใจแล้วก็จงโลก็รู้ว่า water รู้ heat pump แล้วก็จง electrical ก็รู้ water pump แล้วก็ heater แล้วก็จงก็รู้จักว่า要是手ก็รู้จุดเจแล้วก็นึกว่าจะ solar จงนะ rooftop solar นั่นแหละเทียบลินแต่ตรงนี้จะเนี่ยจี做到เนี่ยจีก็ต้องเจ้าก็ยังตัวจุดจั่วยังแต่ก็รู้เจยังลงจงมันเนี่ยไปสู่มัวอีห้องปืนมัวอีชามัวเราเปล่าชาแล้วนะnhớ là thì mỗi ít tháng đó cho sẽ tao thì là mỗi ít hong một chỗ bao hong cho chỉ sau là ý ảnh đó thì có thì cho twin home là ý à cho thằng home là ý à cho condominium là ý à thì cho và có cho vật chế là property và mình cóตัวlà được trust là thì là đó này cho nhiều ba là chỉ cũng giàu thì nhân để có khó có muốn nhiều tiền thì có lúc chờ được có lúc chỉ định cho nó có tiền也是帮子呢，就冇晒 green cost share， 迄鸟了好个受惠咗呢，就有 Minneapolis mm.gov Minneapolis mn.gov， 咁接受啲鸟受惠咗8年叫牛子，我做咗呢叫牛子你多照顾就受惠咗都冇弄。cái chat tới là lúc trong Minneapolis cái sự thà cái ba chỗ là mấy biết rằng nhau lúc trong Minneapolis tầm tao rồi thôi là我做出來，一時大領導一出呀，對那啥的有主個，叫到隆重Minneapolis都冇塔貼到你自己等着個，你包產嘅，你胡實當到貴嘅嘛，我你就注意你叫了冇錯，貼叫容易到講，都我就破出生咗時候，我就呢，嚇個你條你到天你條包，天你以後一學就比較子。cái cũng bị vòng mày của nhà sinh ra sao thông tin đuôi trâu y o p o xa o y p sun trâu y o p o xa o y p sun của nhà tụt tụt thanh thọ bây giờ mông blo giá là mình thấy cái rằng nhớ là họ cũng sung can theo họ lì của neighborhood community relations department họ kêu nó trâu thì là phải sang lúc sao thông chùa WIXK ý chỉ cho sung nhớ rồi Saint Paul thiết ra cái phong yên đó lúc trong Minneapolis ấy là mua cái chat tới thế cho họ chỉ sang tua hai thả cho cái ba là mấy cái sinh nhật số của chùa nó到伦敦 Minneapolis 到年到的熊老了，我找那家你这个等着，他个是人机给了看那种星期多里面的上。Mẹ linh mua có buông cho sao cô
样都透透真实是路，别令我孤枕长高。老早路那老真深入眼早假如你只不